Nguyễn Công PC xin hân hạnh được đồng hành cùng Amtech. Nếu như các bạn đang muốn tìm mua cho mình một bộ PC để làm đồ họa 3D, để làm video hay là để render hay bất kỳ một công việc gì hay thậm chí là cả chơi game, thì các bạn hãy đến ngay với cả Nguyễn Công để tìm mua cho mình một bộ PC tốt nhất. Ok, xin chào tất cả các bạn đã quay trở lại với Amtech. Và trong video ngày hôm nay chúng ta sẽ cùng tìm hiểu đến một vấn đề, đấy chính là việc chọn CPU cho việc làm phim. Và việc chọn CPU cho làm phim thì như thế nào thì chắc là các bạn cũng đang cực kỳ thắc mắc đúng không? Và mình dám khẳng định là đang có rất là nhiều bạn sai về vấn đề này. Và trước khi chúng ta chọn CPU để làm phim, chúng ta sẽ phải phân công ra là các bạn sẽ làm gì ở trong cái công đoạn làm phim đấy đã. Với làm phim các bạn sẽ có rất nhiều công đoạn khác nhau. Và đầu tiên chúng ta sẽ có đấy chính là làm màu này, cắt ghép video, chuyển cảnh hay các thứ vân vân. Đấy là một nhá. Thứ hai là các bạn sẽ làm như là làm SFX, làm VFX. Rồi thứ ba là các bạn có công đoạn cuối cùng để chính là render. Và mỗi công việc như vậy các bạn sẽ có được một sự lựa chọn khác nhau. Thế nên là chúng ta sẽ không thể nào mà nói là làm phim thì nên chọn cái này, làm phim nên chọn cái kia. Mà chúng ta sẽ phải xác định là chúng ta xử lý công đoạn nào ở trong làm phim thì chúng ta sẽ có một sự lựa chọn như thế này. Chúng ta xử lý công đoạn nào như thế kia thì chúng ta sẽ có sự lựa chọn như thế kia. Và ở trong mỗi công đoạn chúng ta sẽ có rất là nhiều phần mềm khác nhau, cũng như là những cái mà chúng ta phải làm khác nhau. Ví dụ ở trong cái công đoạn như là cân chỉnh màu, cắt ghép, chuyển cảnh, một số hiệu ứng nhẹ vân vân thì chúng ta có thể sử dụng như là Adobe Premiere hay là DaVinci Resolve hoặc là Sony Vegas các thứ vân vân. Còn về SFX, VFX các bạn có thể sử dụng như là Badesmart, Maya, Cinema 4D, Houdini rồi là After Effects vân vân. Còn về render thì các bạn cũng phải chia ra, ví dụ như là các bạn render những video nhẹ, các bạn render những dự án video điện ảnh, những bộ phim điện ảnh, hoặc là các bạn render video định dạng là H264 hay là render video như là định dạng RAW, nhưng mà RAW còn có nhiều định dạng RAW, ví dụ như là ProRes 422 hay là ProRes 444, rồi RAW của Red này, hoặc là các bạn xử lý RAW như là Cinema DNG. Nói chung là rất nhiều thứ mà các bạn sẽ phải xác định ở đây. Và khi các bạn xác định được là nhu cầu của mình như thế nào thì các bạn sẽ có được một sự lựa chọn CPU cực kỳ đúng đắn. Và đầu tiên đối với việc các bạn như là xử lý những bộ phần mềm như là Adobe Premiere hoặc là DaVinci Resolve thì các bạn sẽ xử lý như là làm màu, cắt ghép, chuyển cảnh, một số hiệu ứng nhẹ. Thì với những bộ phần mềm như thế này thì các bạn thực sự là không cần một cái CPU nó quá là khủng. Đối với mình nhé, nếu mà các bạn sử dụng như là Adobe Premiere mà các bạn xử lý chỉ có tập tin như là H265 ấy thì Core i nó luôn luôn là một sự lựa chọn hàng đầu của các bạn. Bởi vì sao? Bởi vì đối với dòng vi xử lý Core i phổ thông nhá, không phải là Core i X đâu, mà là Core i phổ thông ấy, thì với dòng Core i phổ thông các bạn có cái eGPU, một cái cực kỳ mạnh và giúp các bạn tăng tốc độ preview, tăng tốc độ render, và đó chính là tính năng Intel QuickSync. Và nó giúp các bạn làm Adobe Premiere ở trên tập tin như là H264, H265 nó nhanh hơn rất là nhiều. Và tốc độ hoàn toàn có thể tăng đến là khoảng tầm gần 40-50% gì đấy. Và ngay kể cả tốc độ render của một con i7 8700 nó cũng có thể tiệm cận được con i9 7980XE nếu mà các bạn bật Intel QuickSync. Và những sự lựa chọn về AMD thì đá bay luôn. Và khi các bạn sử dụng những vi xử lý mà Core i thì nó còn có những lợi thế, ví dụ như là lượng nhân vừa đủ nhưng mà xung nhịp nó rất cao, thì có nghĩa là các bạn xử lý hiệu ứng các thứ nó rất là mượt, các bạn có thể preview, các bạn có thể làm màu các thứ nó cực kỳ là mượt. Hoặc là các bạn sử dụng nhiều camera ở trên một màn hình, hoặc là các bạn sử dụng một phân đoạn video nhưng mà nó có nhiều lớp layer chồng lên nhau thì việc có xung nhịp cao nó cũng tốt hơn rất là nhiều. Và khi các bạn sử dụng như là Adobe Premiere và DaVinci Resolve, các bạn không yêu cầu một lượng RAM quá là cao. Các bạn chỉ cần đâu đó khoảng tầm 32 đến 64 GB RAM nó đã rất là đủ rồi. Thế nên là với những sự lựa chọn như là vi xử lý Core i tầm trung, nó là một sự lựa chọn rất là tốt cho các bạn. Nếu mà chỉ có sử dụng như là video định dạng H264, video vlog hoặc là video mà đánh giá hoặc là những video up YouTube vân vân, rất là ok. Nhưng nếu như các bạn bước sang một cái mảng khác, cũng là làm màu, cũng là cắt ghép video, cũng là sử dụng Adobe Premiere hoặc là DaVinci Resolve, nhưng mà các bạn lại sử dụng không phải là file H264 và H265 nữa mà các bạn sử dụng là file RAW. Các bạn dùng những file như file ProRes, các bạn dùng file video của Res, các bạn dùng file Cinema DNG thì nó lại là một vấn đề khác. Lúc này Intel QuickSync nó không còn cái tác dụng của mình nữa, mà Intel QuickSync nó gần như là vô dụng rồi, trừ khi các bạn xuất ra file H264. Còn lại nếu như các bạn làm bình thường nó chả có một tác dụng gì. Thế bây giờ sự lựa chọn của bạn là gì đây? Sự lựa chọn của bạn có thể là những vi xử lý như là Intel Core X này, hoặc là dòng vi xử lý AMD
Ryzen Threadripper. Đấy, những sự lựa chọn rất là tốt để các bạn xử lý được những file đấy. Nhưng mà đối với mỗi định dạng RAW nó lại có một hiệu năng khác nhau cơ. Ví dụ như là đối với ProRes đi, thì đối với ProRes, Intel nó lại có một sự vượt trội nhất định so với cả AMD. Nhưng đối với cả file RAW của Red thì AMD nó lại vượt trội hơn cả Intel. Nghe thấy chữ Red là các bạn đã thấy là AMD tốt hơn rồi. Hoặc là như là file Cinema DNG thì Intel nó cũng tốt hơn rất nhiều so với cả AMD. Thế nên là khi các bạn lựa chọn những bộ vi xử lý mà để làm như là làm cái xử lý video RAW ấy, thì các bạn nên để ý cái định dạng RAW các bạn sử dụng là RAW gì mà chọn vi xử lý cho nó chính xác. Nếu các bạn sử dụng RAW của video từ máy Red quay ra ấy, thì các bạn nên sử dụng như là những con AMD Threadripper. Còn nếu như các bạn sử dụng RAW như là RAW ProRes 422, RAW ProRes 444 hoặc là RAW Cinema DNG thì lúc này Intel nó tốt hơn cực kỳ nhiều luôn. Các bạn nên cân nhắc. Đấy, vừa rồi đấy chính là sự lựa chọn để các bạn có thể cân màu, cắt ghép, làm hiệu ứng chuyển cảnh các thứ vân vân. Và tiếp theo là một sự lựa chọn để cho các bạn làm đến một mảng khác rồi, nó liên quan đến kỹ xảo, nó liên quan đến CGI, nó là SFX và VFX. Và đối với SFX và VFX thì các bạn phải xác định là các bạn sử dụng những phần mềm nó như là Badesmart, Maya, Cinema 4D, Houdini và After Effects. Đối với những bộ phần mềm này nó không yêu cầu các bạn có một lượng nhân quá nhiều. Nó không yêu cầu các bạn có một lượng nhân quá nhiều. Từ 10 nhân tầm 10 nhân đến khoảng 17 18 nhân nó đã là đủ rồi. Và lúc này các bạn cần một cái đấy chính là xung nhịp cao. Và khi mà nhắc đến cái xung nhịp, nhắc đến cái số lượng nhân nhiều thì các bạn có thể nghĩ đến AMD, nhưng mà nhắc đến xung nhịp cao thì các bạn có thể loại ngay AMD ra đầu tiên. Và đối với SFX và VFX các bạn gần như chỉ có sự lựa chọn duy nhất, đấy chính là những vi xử lý Intel Core i9. Ví dụ con 7009X hay là con 9009X, con 7980XE hay là con 9980XE. Đấy, những sự lựa chọn đấy mới là những sự lựa chọn tối ưu cho việc các bạn xử lý là SFX và VFX. Bởi vì sao? Bởi vì những con đấy nó có lượng nhân nhiều nhưng mà xung nhịp của nó vẫn rất là cao. Có thể các bạn nhìn vào spec các bạn thấy là xung default hoặc là xung boost đơn nhân nó con 798XE và con Threadripper 2950X nó gần như là tương đương nhau. Các bạn có thể nhìn vào spec các bạn nói là nó tương đương nhau, nhưng mà thực tế nó không phải như vậy. Các bạn có thể nhìn vào cái T-junction, cái nhiệt độ tối đa mà con CPU có thể chịu được ấy. Con Threadripper 2950X nó chỉ chịu được đến tối đa là 68 độ, sau đó nó throat. Nhưng con i9 nó có thể chịu được tới hơn 80 độ nó mới throat. Thì có nghĩa là gì? Các bạn hoàn toàn có thể ép xung được con i9 9980XE với một mức xung nhịp khoảng tầm 4,5 GB hoặc là 4,6 GB. Với một hệ thống tản nước nó ok một chút là các bạn hoàn toàn có thể ép xung lên mức xung nhịp rất là cao. Và chính những nhà sản xuất của những bộ phần mềm như là Cinema 4D, Houdini, rồi là Maya, rồi After Effects các thứ, họ cũng recommend cho chúng ta đấy chính là nên sử dụng những bộ vi xử lý có xung nhịp bot ở đa nhân là từ 4.0 trở lên, 4.3 trở lên càng tốt, 4.5 quá tốt luôn. Thì bây giờ những vi xử lý của AMD không thể nào đáp ứng được cho các bạn cái vấn đề này, mà chỉ có những vi xử lý như Intel Core i9 thì nó mới có thể làm được thôi. Đấy vừa rồi là với những vấn đề như là xung nhịp và nhân, đúng không? Nhưng mà những vi xử lý Intel Core X nó lại có một điểm cực kỳ lợi thế khi mà các bạn xử lý những tác vụ như thế này. Đấy chính là nó có thể support cho các bạn đến 128GB RAM. Bởi vì những phần mềm này nó ngốn RAM rất là nhiều, các bạn phải cần từ 64 đến 128GB thì lúc đó các bạn mới gọi là đủ dùng. Và với những vi xử lý Intel Core X các bạn còn support đấy chính là RAM Quad Channel. RAM Quad Channel nó nhanh hơn rất nhiều so với cả Dual Channel hay là Single Channel. Và lúc này dữ liệu của bạn trao đổi giữa CPU, cache và RAM, lượng dữ liệu qua lại nó rất là nhanh. Thế nên là các bạn sẽ không bị nghẽn ở bất kỳ một cái nút nào. Thế nên là việc các bạn xử lý như là các bạn preview trực tiếp, rồi là các bạn vẽ hình, rồi là những nhân vật mà có quá là nhiều tóc hoặc là những cây cỏ mà nó quá chi tiết thì những con Core X thì nó vẫn có thể xử lý được. Ví dụ như là con 7009X, một sự lựa chọn cực kỳ đáng cho các bạn trong tầm tiền tầm 20 mấy triệu. Nếu các bạn nhiều tiền hơn các bạn có thể lựa chọn như là những con 9980XE các thứ vân vân. Thì đối với những bạn nào mà xử lý như là SFX, VFX, nếu nhu cầu bình dân thì các bạn có thể xử lý những con như là Core i phổ thông ấy, như là con 97K, 99K thì nó sẽ đáp ứng cho các bạn ok. Nhưng mà để tối ưu nhất thì các bạn nên lựa chọn như là những con Intel Core X như là con 7009X
con 798XE, con 9009X hay là con 9980XE. Những con đấy nó có vừa có nhiều nhân, vừa có xung cao, vừa có dung lượng RAM lớn, vừa có quad channel. Và hơn hết đấy chính là độ ổn định của những con CPU đấy nó cũng tốt hơn, bởi vì socket của nó lớn hơn, khả năng chịu tải của nó sẽ là lớn hơn. Nó chịu tải nhiều điện nhưng mà nhiệt lượng nó tỏa ra không quá nhiều. Đấy chính là sự khác biệt giữa socket hơn 2000 là 2066 và socket là 1151. Còn một cái cuối cùng nữa ở trong SFX và VFX mà vi xử lý Intel Core X nó làm tốt, đấy chính là nó có số lượng lên PCI rất là lớn. Nó có lên đến là 44 lên PCI, nó giúp các bạn có thể chạy tốt với cả 3 đến 4 card đồ họa một lần để các bạn có thể render. Về cái vấn đề lên PCI ấy, thì AMD nó sẽ xử lý tốt hơn. Nhưng mà AMD cái xung nhịp của nó quá thấp, thế nên mình bỏ qua, bởi vì các bạn không thể nào mà dựng hình được ở trên những bộ phần mềm này đâu, mà chỉ có Intel Core X thôi. Mặc dù Intel Core X nó có ít lên PCI hơn, nhưng mà 44 lên là vẫn đủ để các bạn cắm từ 3 cho đến 4 card. Còn nếu như các bạn tính đến việc gọi là mình chỉ render thôi ấy, và mình cần khoảng tầm từ 10 đến 11 cái card đồ họa để render, thì lúc này các bạn nên lựa chọn như là Dual Xeon, nó sẽ ổn định hơn rất nhiều so với cả AMD. Về cuối cùng, có nghĩa là lúc nãy mình đã nói qua cho các bạn là về Adobe Premiere và DaVinci Resolve là để làm màu, làm cắt ghép, làm hiệu ứng chuyển cảnh thứ vân. Còn lúc rồi tiếp theo đấy chính là Maya, Cinema 4D, Houdini, rồi After Effects và 3ds Max để nó làm như SFX và VFX. Rồi cuối cùng nhé, đấy chính là về render. Đối với render thì nó sẽ có vô vàn kiểu render. Các bạn render video nhẹ, các bạn dùng bất kỳ bộ máy nào các bạn cũng có thể render được. Nếu các bạn render định dạng H264, H265, những con Intel Core i phổ thông ấy, như con 97K, 99K, nó render cực kỳ nhanh luôn. Kể cả con 807 nó cũng render rất nhanh bởi vì nó có Intel QuickSync. Nhưng nếu như các bạn render file RAW thì cũng tương tự như là lúc các bạn edit. Nếu các bạn render file RAW của Red thì mấy con AMD nó render rất nhanh và nó làm rất là tốt. Nhưng nếu như các bạn render file RAW của ProRes 422, ProRes 444 hoặc là những file RAW như là RAW Cinema DNG thì lúc này những vi xử lý của Intel nó làm tốt hơn, mặc dù số lượng nhân nó ít hơn. Đấy, ít nhân hơn nhưng mà nó vẫn render nhanh hơn. Các bạn cái này các bạn phải để ý. Và thực tế nó là như vậy. Nếu các bạn xử lý những file RAW như RAW ProRes và RAW Cinema DNG thì Intel mặc dù ít nhân nhưng nó làm tốt hơn. Còn đối với RAW của máy quay là máy Red ấy thì AMD nó lại làm tốt hơn. Đấy là với những project nhẹ, các bạn chỉ render khoảng tầm 4-5 tiếng một ngày, hoặc là các bạn căng lắm render liên tục luôn 1-2 ngày, thì những cái vi xử lý như là Intel Core i hoặc là những con như con Threadripper hoặc là những con AMD Ryzen thì nó vẫn có thể đáp ứng được. Nhưng nếu như các bạn đây là render phim điện ảnh, render mà kiểu render cắm từ ngày này qua ngày khác, tuần này qua tuần khác, tháng này qua tháng khác, thậm chí các bạn render cả 4-5 tháng liên tục, thì lúc này các bạn sẽ phải sử dụng những hệ thống server của Xeon, những hệ thống workstation của Xeon. Thì nó có được ưu điểm gì? Đấy chính là nó có cực kỳ nhiều nhân. Bởi vì đối với những hệ thống mà render lớn ấy, thì họ sẽ dùng một cái rack. Một cái rack đấy là rack khoảng 4U. Bên trong một cái rack đấy thì nó sẽ có 4 con Xeon E7. Và một cái rack đấy nó sẽ có trên 100 nhân. Và rất nhiều cái rack đấy nó xếp thành một hàng như thế này, nó thành một cái node. Và rất nhiều cái node đấy nó sẽ phụ trách việc render phim cho các bạn. Và khi các bạn làm như vậy thì các bạn có một tốc độ render cực kỳ nhanh, bởi vì số lượng nhân nó rất là nhiều. Mặc dù xung nhịp của mấy con E7 nó là không cao, nhưng mà khi nó đẩy một cái server như vậy nó vẫn render cực kỳ nhanh luôn. Nó đến cả mấy nghìn nhân mà, thì nó cực kỳ nhanh. Và thứ hai nữa, khi các bạn có một hệ thống render riêng như vậy và những dự án phim của bạn là rất lớn thì các bạn sẽ có một hệ thống render riêng biệt. Nó ổn định hơn, nó mát hơn, và trong quá trình bạn render bạn vẫn có thể làm được việc khác. Có nghĩa là các bạn sẽ phải có hai hệ thống khác nhau. Đấy chính là với những hệ thống render riêng biệt. Thì đối với hệ thống như thế này thì nó sẽ chủ yếu là áp dụng của doanh nghiệp thôi. Nếu như bạn nào mà quan tâm một cách chi tiết thì có thể inbox hỏi mình. Còn nếu như các bạn là những người dùng thông thường, các bạn render phim nó không quá nặng, nó không quá phức tạp và thời gian render của nó chỉ đâu đó tầm vài ngày đổ lại, thì những con vi xử lý Core i, những con AMD Ryzen hoặc là những con Threadripper nó vẫn có thể đáp ứng được. Và như lúc nãy mình đã nói, đấy chính là nếu mà các bạn render như là file H264 thì những con Core i có Intel QuickSync nó sẽ là sự lựa chọn rất là tốt, bởi vì tốc độ render rất là nhanh. Nếu mà các bạn render như render file RAW như là RAW ProRes và RAW của Cinema DNG thì những con Core i Skylake, những con Core X ấy,
thì nó sẽ làm tốt hơn. Còn nếu mà các bạn render file của REST thì AMD nó lại làm tốt hơn. Tổng kết lại là nếu như các bạn đang có nhu cầu đấy chính là chỉ có làm màu, cắt ghép, chuyển cảnh, hiệu ứng nhẹ nhàng, thì những con Core i thì nó sẽ đáp ứng được những file H264 Core i phổ thông ấy. Còn nếu như các bạn làm đến file RAW thì có thể sử dụng như là Threadripper hoặc là Intel Core X. Bởi vì những lợi thế như thế nào thì các bạn mình đã nói qua rồi. Còn nếu như các bạn xử lý là SFX và VFX thì sự lựa chọn duy nhất của các bạn gần như chỉ có đấy chính là Intel Core X mà thôi. Bởi vì chỉ có Intel Core X nó mới đáp ứng được tất cả nhu cầu để khi các bạn xử lý SFX và VFX. Còn về render thì nãy mình đã nói rồi đấy. Và ý kiến của bạn như thế nào? Hãy comment phía bên dưới nhé. Đâu sẽ là sự lựa chọn tốt nhất dành cho các bạn? Và các bạn hãy nhớ, đấy chính là các bạn nên xác định được nhu cầu của mình như thế nào, mình cần làm cái gì, mình cần xử lý trên phần mềm nào, thì lúc đó các bạn mới có thể đưa ra được sự lựa chọn chính xác nhất. Còn bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại nhé.